Los elementos de seguridad y vivienda in unincorporated Marin County. de la Agencia de Desarrollo Comunitario del Condado de Marin. We're going to wait another minute or so to have Esperar a un few par more de people minutos log más on. para tener más personas que ingresen a la reunión. We still continue to have people arrive. Todavía tenemos personas llegando. So we're very excited with a good turnout tonight. And we'll be starting momentarily. We are excited that we're able to offer participation in tonight's workshop in 3 languages. So we have participation in English, Spanish, and Vietnamese, and we're going to be using the Zoom translation features. So right now, all 3 languages are in the same room. I'm going to complete this announcement where once we're all finished with the translation instruction, you just go to the Zoom globe icon and choose your language. And now I'd like to pause for a moment so that Isaiah can provide the Spanish translation of the announcement. Muy buenas tardes, mi nombre es Joan Chapley. Gracias a todos por estar acá. Estamos con la Agencia de Desarrollo Comunitario del Condado Marin y vamos a hablar acerca de los elementos de seguridad y vivienda. Este es un taller comunitario. Para todos los presentes tenemos interpretación en inglés, en español y en vietnamés o en idioma de Vietnam. Por favor, si usted tiene la opción y desea interpretación en español, accese al icono de Zoom del globo terráqueo que está en la parte de abajo y puede escoger el idioma que necesite, en este caso español. Thank you, Isaiah. Now, I'd like to pause for Kenny to give the announcement in Vietnamese. Chào mừng quý vị đến với buổi họp về vấn đề housing tại Marin County. Trong buổi họp ngày hôm nay thì chúng ta cùng có 3 ngôn ngữ, đó là tiếng Anh, tiếng Mễ và tiếng Việt. Quý vị nhấn vào dấu hiệu quả địa cầu để chọn ngôn ngữ thích hợp với quý vị. Và cũng bên dưới, quý vị cũng thấy chọn được cái ngôn ngữ. Nếu quý vị muốn có phụ đề thì quý vị nhấn vào hàng bên dưới để được có phụ đề bằng tiếng Việt. Cảm ơn quý vị. Thank you, Kenny. So please choose the language for interpretation. And so the Zoom icon should be there. And so choose your language and we will be ready to start with our translation available in Spanish and Vietnamese. Okay, I think we have everything in order, so we're ready to begin. Now I'd like to introduce Lily Thomas, the planning manager with the Community Development Agency for Marin County. Welcome, Lily. Thank you, Joan. Good evening, everyone. Welcome and thank you for coming tonight. We are here to talk about housing and resiliency in our communities. This conversation is based on the context of updating our housing and safety plans. However, it really is about us working together to make Marin a stronger and more sustainable place to live. Over the past year and a half, we have faced a worldwide pandemic, which has affected all of us. However, our most vulnerable and lowest income residents were hardest hit. These plans are intended to make sure everyone in our communities can overcome challenges and be able to thrive through having a safe, affordable place to call home. I'd now like to introduce the team who's going to help the county plan to meet these challenges. We have Liz Darby, Jillian Zeiger, Leslie Lako, Aline Tanillian, and Tammy Taylor with the Community Development Agency. And we have our team of consultants with MIG and Veronica Tam and Associates, Veronica Tam, Barbara Beard, Joan Chaplick, Mark Hoffenheimer, Scott Davidson, Laura Stetson, Mirna Ortez, and Anna Padilla. Okay, well, thank you, Lily. So now I'd like to review the agenda. My name's Joan Chaplick, and I'll be serving as the meeting facilitator and moderator. So during our program today, between now and 6 to 8 o'clock, in just a moment, I'll be going over our meeting objectives, and then we'll be reviewing the ground rules and the opportunities for how you can engage. Then our meeting is basically in 2 parts. First, we'll be talking about the housing element. There'll be a presentation,
Then we'll have a question and answer period, and then we'll put you all into small groups so that you can have a smaller discussion, and we'll have a report out of some of the highlights from the groups. Then in the second part, we will be presenting information regarding the safety element. There will be a question and answer period, followed by a large group discussion. Then we'll have our next steps and our closing comments. Our goals tonight are to make sure that the community is informed about the planning process. We want to make sure everyone knows that the housing and safety element planning process is underway. We want to make sure that you've had an opportunity to share your issues and concerns. And we also want to hear your ideas and strategies for how we can respond to some of these concerns. And then we want to share information about upcoming opportunities so that you can stay involved. Our ground rules: we have a lot of people on the call tonight, and we know that there are a variety of viewpoints represented in our group tonight. So let's be respectful of each other's opinions and respectful when we're sharing comments in the chat or in our small group discussion. We ask that you speak from your own perspective and not make assumptions about other people's points of view. I'll be providing direction as to when we want to receive your input, so that will help us manage all of the comments that we receive. When it's your turn in the small group, speak one at a time. And note that technology happens, so we'll need you to be flexible and patient if we have any small glitches. Mute yourself when you're not speaking in your small group. And if you want to keep your video on, that's wonderful. It'll help us stay visually connected. We also know you may have a busy household and it's easier to stay off screen, so whatever you're most comfortable with. And most importantly, this is just one meeting in a longer process. So we're not making any decisions tonight. We're receiving your input. So just to review the Zoom functions we'll be using, we've already talked to you about the interpretation channel. So if you needed Spanish or Vietnamese, you can participate that way. Primarily, we'll be using the chat function. So you'll have an opportunity at specific times to submit your questions or comments throughout the chat. And then when you're in your small group, you can use the raise hand function and the facilitator can recognize you so that you can speak to the group. We have a large group, so we won't be able to have verbal comments with the larger group, but there are a variety of ways that you can engage. So we're going to be asking some polling questions. We hope you'll all answer and participate fully. You'll be using the chat for comments and questions. In your small groups, you can speak verbally, speak directly with those in your group. And then again, we'll be using the chat again for large group discussion related to the safety element. So now let's get started. We want to find out a little bit more about you, and we're going to be asking these demographic questions during most of the outreach activities. So our first question, a Zoom poll is going to come up. Please tell us where you live. Do you live in unincorporated Marin County? Or do you live in one of the cities within Marin County? Or tell us if you don't live in Marin County, if you live outside. And so we want to get good participation. So I have, okay, our numbers are climbing and we're hoping that you'll answer the questions quickly so that we can go through them. This is the first of 6 quick polling questions. Okay, so I have about 40 respondents so far. And so I want to keep the pace of this moving quickly. So let's close the polling now and share the results. So we have a lot of interest from unincorporated county, but also from people who live in the cities and a few outside of Marin County who have come to tonight's meeting. Okay, great, thank you. Let's go to our next question. So now this is directed towards those who live in unincorporated Marin County. So if you can tell us what part of unincorporated Marin County you live in. Is it West Marin, unincorporated San Rafael, unincorporated Novato, unincorporated Southern Marin, unincorporated Central Marin, or you don't live in unincorporated Marin County? Okay, and I know not everyone is going to answer that question. So we're going to close the polling. I'll just give it another second here.
Okay, let's close the polling and see where everybody's from within the unincorporated county. Okay, we have good representation from the various areas and neighborhoods within the county. Let's go to polling question number 3. So now we'd like to know where you work. Do you work in Marin County? And that includes the city. So yes, no, or if you're someone who doesn't work, retired, or for other reasons, please let us know that as well. Câu hỏi số 3, quý vị điền vào cùng một câu. Great, we're getting even more participation on this question. Okay, let's close the polling and share the results. So most of you work in Marin County, several from outside, and we also have some. Đa số là quý vị ở trong Marin, một số là không việc Marin. Okay, thank you. Let's go to question number 4. Tới câu hỏi số 4. So now we'd like to know how long you've lived in Marin County. So anywhere within the county. We'd like to know maybe you're a new resident who's been here less than a year. Is it 1 to 5 years, 5 to 10, or 10 plus years? Câu hỏi số 4, quý vị ở trong phường Marin trong được bao lâu? Phần 1 từ 1 tới 5 năm, phần thứ 2 từ 5 tới 10 năm. Okay, so và từ trên 10 năm, và phần cuối cùng là quý vị không ở trong quận Marin. let's share the results of the poll. So you can see most of our participants, 83%, have been here for more than 10 years. 83% là quý vị ở trong quận Marin. Một số nhỏ là quý vị ở đây rất ít. Now we'd like to know about your housing circumstances. Nào, chúng ta muốn biết về cuộc sống ở nhà cửa quý vị ở tại quận Marin. Ở trong nhà quý vị hay là quý vị share với người bạn bè. Just a few more responses coming in. Okay, let's close the polling. Okay, we have a 60% are homeowners, 32%. 60% là quý vị thuê nhà cửa và còn lại là phần chủ nhà. Just a few who don't have permanent housing. Okay, and then our Một số ít là không có nhà cửa thường trú. And this is the 6th and final polling question is to Câu hỏi thứ 6. and just a reminder, the polling is anonymous. Thứ 6 là hỏi về tuổi tác quý vị. Câu hỏi này không có vấn đề ghi nhận gì cả. Xin quý vị an tâm hãy điền vào là quý vị từ dưới 18 hoặc từ 18 tới 29, từ 30 tới 49, hoặc từ 50 tới 64 và 65 trở lên. Chúng ta có đủ mọi ở người ở đây, đặc biệt là có một số người nhỏ tuổi cũng đang học hôm nay. Đây, câu hỏi này quý vị chỉ dùng một chữ để nói về cái bạn sống ở Marin, quý vị chỉ đánh vào một chữ thôi. Mắt, tiền, đẹp, sự tự nhiên, kỳ thị, sự thoải mái. Rất là đắt tiền. Quý vị có thể điền vào một từ thôi để nói về những gì mà bạn ở Marin, chẳng hạn như những người khác đã điền những từ đó.
Cho quý vị thêm 2 giây nữa để quý vị hãy tự điền vào một từ nhé. Cảm ơn quý vị đã tham gia trong cuộc thi này. Tôi sẽ xây để dành lại những cái tin tức này một lúc nào khác. Nào chúng ta nghe cuộc trình bày của Veronica thêm. Những yếu tố về nhà cửa thường thì cập nhật khoảng tháng 5 và được cơ quan cộng đồng của thành phố California xem xét định lượng lại. Những sự kiện về nhà cửa trong việc này thì chỉ nói về những vùng mà không có sát nhập vào chính thức và những thành phố mà thuộc trong của quận Cao Tư. Khi mà chúng ta nhìn những cái yếu tố của nhà cửa thì chúng ta cần phải có sự đánh giá về cái vùng khuynh hướng của từng vùng, rồi khuynh hướng về giá cả thị trường của nhà cửa, và đặc biệt những cái nhóm thành phần nhà cửa, những người đặc biệt, những nhóm đặc biệt người cần nhà cửa. Và cái việc thứ hai nữa thì cũng dựa vào những cái việc mà đã thực hiện trong trước đây, để thay đổi lại những việc gì cần thay đổi trong quá khứ. Và phần thứ ba là phần những khó khăn về vấn đề xây dựng nhà cửa, là về vấn đề của chính phủ, vấn đề của thị trường, vấn đề của môi trường và vấn đề xây dựng. Chúng ta cũng nhìn vào những cái nguồn mà cung cấp cho ta những dữ liệu, chẳng hạn như là về cái nguồn về lợi tức của gia đình, khu đồng, khu vực dân cư, riêng tư và những cái vấn đề tài chính. Và cái cuối cùng là cái chương trình khẳng định cho vấn đề dân cư nhà cửa trong tương lai, mà cần phải xem xét lại là những điều ở quá khứ, cũng như những cái khó khăn mà cần phải phân tích, và sau đó là cái cuối cùng là những cái hoạt định chương trình mà có ý nghĩa. Các bạn thống kê thì hiện tại ở quận Marin ta có tới 262.321 người dân, mà trong vùng mình không có thành phố chưa khẳng định á, những cái vùng mà không khẳng định của thành phố trong hạt Marin có 66.888 người.
tuổi thì tuổi trung bình là 47 tuổi. Từ cao niên thì 22%, tăng 16% so với 2010. Và những người thân thì 27% trong số dân cư. Còn những gia đình thì tới 66%. Những gia đình mà thuộc loại lớn là có 5 người trở lên á, thì có 8% là chủ nhà và 3% là mướn nhà. Người mà có khó khăn với bệnh tật thì có 9% trong cái phần chủ nhân của Marin. Và có người thì cũng có một số người thì không có sống một cách là không có nhà cửa cá nhân, không có nhà cửa gì cả. Và đây là cái bảng quý vị nhìn vào sẽ thấy là cái bảng thống kê cái bưởi giống dân và thổ dân của Marin. Như quý vị nhìn vào cái bảng thì thấy năm 2000 thì đa số người dân ở Marin thì là dân da trắng. Nhưng mà theo cái đường mà một cái màu xanh thì nó cứ giảm dần và người da trắng thì nó số dân thì sẽ giảm xuống, mà trong đó người dân dân suy nghĩ thì lại tăng lên. Từ năm 2000 thì 27.508 mà bây giờ đã tăng lên tới năm 2030 sẽ tăng tới 101.974. Bây giờ cái bảng này chúng ta nhìn vào những cái vấn đề mà nhà cửa hiện tại trong Marin. Nhìn lại trong những người mà không có được chính thức vào trong cộng đồng của được chính thức vào trong cái thành phố nào của Marin cả, thì 72% là cái người chủ nhà và 28% là người mướn. Trong cái phần này chúng ta nói về chương trình nhà để cho có khả năng cho những người khó khăn.
những người ở trong trong chương trình này thì cái income của họ là thường thì nếu mà trả quá 30% cái tiền lợi tức của mình thì như vậy là có một cái sự khó khăn trong cuộc sống, thì người ta ở trong được ở trong căn nhà mà affordable. Nếu mà người ta trả trên 30% là coi như có một sự khó khăn rất nặng. Trên 30% income của mình mà trả cho tiền nhà, trong đó có tiền mà điện nước vân vân. Điều này rất là khó khăn cho những người mà cái lợi tức thấp. Nhưng trong thời gian vừa qua một cái clip thì quý vị cũng đã thấy nhiều người đã không có nhà cửa vì không mất công ăn việc làm. Do cái bảng phân tích này chúng ta sẽ thấy về lợi tức của những người từ cái gia đình từ thấp, rồi từ thấp nhất, rồi tới rất thấp, rồi tới thấp, rồi tới trung bình, rồi tới là trung bình ở Marin. Như quý vị thấy là cột thứ nhất là cho một người, cột thứ nhất là cho 2 người và 3 người và 4 người. Đây là cái bảng mà ví dụ trong cái việc tính toán về 30% income của mình, ví dụ như income cả toàn gia đình lợi tức là một năm là 146.350, 30% quý vị nhân lên sẽ thấy 43.905, quý vị chia cho 12 tháng thì như vậy là một tháng là 3.658 đồng 15 cent một tháng cho cái việc nhà cửa. Nhìn vào cái bảng này thì chúng ta những người y tá này, ví dụ quý vị thấy là một năm người ta làm 49.200, những người kỹ sư về máy điện toán thì là 134.950, thì quý vị thấy lương người ta tới cái làn đỏ. Như vậy mỗi tháng người ta làm, như người ta có thể là mướn nhà được, tuy nhiên người ta không có thể là mua được nhà vì số tiền nhà, giá nhà đắt đỏ. Sẵn đây cũng nói cho quý vị biết là tuy là những cái bảng trên này nhìn nó hơi có tính chất là kỹ thuật về, nhưng mà quý vị biết là trước hết là cái phần cơ quan xây dựng nhà cửa là đưa ra những cái điều luật, sau đó chuyển tới vùng vịnh đầu tư, vùng vịnh chạy tới vùng thiên đầu tư.
cái bảng phân chia dưới đây thì quý vị thấy là nếu mà từ cái chia từng group, thì lợi tức từng group rất thấp, rồi thấp, trung bình, rồi trên trung bình. Đó. Thì những người mà làm dưới 50%, mà dưới 50% trung bình lại có là 1.100 như vậy là có 31% của cái tổng số unit của nhà cửa ở tại Marin. Như vậy chia ra như vậy chúng ta sẽ có một làm ra được sẽ được 13.569 unit theo chương trình từ 2023 đến 2031. Như vậy sao chúng ta build được những cái unit đó trong tương lai? Đây là một điều khó khăn. Đây là những cái chương trình với nhà cửa của chúng ta trong những năm sắp tới. Mình sẽ tìm kiếm những nơi đất mà còn trống nè, những cái vùng mà chưa sử dụng hết, và những cái vùng mà cần phải fill đất lên. Trong một vài tháng nữa là chúng ta phải đề nghị làm những cái việc này, đó là chương trình cho những năm tới. Đây là vấn đề chúng ta xây dựng nhà cửa thì chúng ta chống lại những việc kỳ thị nè, bỏ ra những cái việc khoanh vùng từ dân số, cũng như là không nghĩ tới những cái cuộc việc phát triển như trong lịch sử đã định, và nâng lên những rào chắn để mà xây dựng những cái cộng đồng cho mọi người công bằng. Mà trong cái vấn đề này thì chúng ta có 5 cái vấn đề chúng ta cần bước, là vấn đề nhà cửa công bằng, chương trình nhà cửa công bằng và tiến tới phổ biến cho tất cả mọi người. Vấn đề sát nhập lại, cũng như những cái vấn đề xóa bỏ những vấn đề mà phân định vùng trong Marin County. Và xóa bỏ những cái sự phân chia ranh giới nghèo nàn, những sự kỳ thị chủng tộc. Rồi cho chúng thấy cái chương trình hoạt định của một cách
chúng ta có thể những câu hỏi gì, có những vấn đề gì thì chúng ta hãy comment vào đây. Thì như quý vị đã thấy, bà này đã đưa lên những cái trong tương lai là những cái website của cộng đồng một cái này để với người dân biết được là làm thế nào để liên lạc và có những câu hỏi gì thắc mắc biết chương trình hoạch định của cái quận Marin trong việc build nhà cửa cho những người mà hiện nay không có như hoạch định trong bài 5 của Rina.